Các bạn, chào mừng các bạn tới với ban nhạc Hai Xuân Đón Lộc. Lời đầu tiên, cho tôi gửi tới các bạn lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Sau đây, ban nhạc Hai Xuân Đón Lộc sẽ biểu diễn bài Như Hoa Mùa Xuân. Bài hát xin được phép bắt đầu. Xin mời bạn. Mình đi đâu? Xuân mang tình yêu tới, muốn chim hạ ca trong nắng mới. Hoa mai đào khoe sắc, hương xuân tràn ngây ngất. Ta nghe trong lòng rộn ràng rất vui. Xuân cho màu xanh lá, con tim bình yên quá. Quên xa người về quê đón Tết. Ngân vang ngàn câu chúc cho gia đình sung túc. Hân hoan chào mùa xuân mới sang. Xuân đang về che lối cho tâm hồn phơi phới. Cùng ra hát ca bao điều nhà xuân vui. Ô kìa mùa xuân đơm hoa mùa kết trái, nắng chiều lấp lánh trên cành bay. Nhà nhà hạnh phúc đón xuân mới sang, đón thế nào điều bình an. Chúc nhau không tìm lo gia đình luôn ấm no. Chúc nhau nhiều nhiều mấy trái tim yêu thật nồng say. Vui xuân đầy đón Tết này, mùa xuân đem an bình an qua đây. Người người cùng đón Tết xuân về đây. Trời mây, pháo hoa đeo mùa xuân quay luôn bên bát chân. Hát khúc ca mùa xuân, trái tim thêm mừng rộn vui. Hay yêu người, có tiếng cười. Mùa xuân tràn tan về nơi tươi mới. Yêu đời. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe bài hát của ban nhạc Khai Xuân Đón Lộc. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại. Hát.